gì? Bị trượt xuống á, người ta sẽ thua. Hello, chị Kimber với tất cả các em. Các em ơi, ngày hôm nay chị Kimber có một ngày làm việc rất là mệt luôn, từ sáng tới bây giờ. Bây giờ là mấy giờ ta? 7 o'clock. I think so. Bây giờ là 7 giờ tối rồi các em. Cho nên chị Kimber cảm thấy rất là mệt mỏi luôn. Nhưng mà bây giờ chị rất là hào hứng tại vì chúng ta sẽ tắm. Nhưng mà không phải là tắm bình thường mà là tắm slam. Hôm nay chị Kimber sẽ cùng với anh Đinh chúng ta sẽ tắm slam nha. Chị sẽ giới thiệu cho các em slam gì mà chúng ta sẽ tắm ngày hôm nay. Are you gonna take the green one over there? Các em ơi, hồi nãy chị Kimber rất là mệt mỏi luôn, nhưng mà bây giờ nghĩ tới để tắm slam cho nên chị rất là hào hứng, rất là vui. Và slam bag có gửi cho chị Kimber 4 hộp slam này luôn, rất là nhiều slam để chúng ta tắm. Cái này là slam màu đỏ. Slam màu đỏ nó có ghi là lava blast, có nghĩa là dung nham núi lửa. Còn cái này là the good blue, cái này là màu xanh này các em. Còn hai cái này là màu xanh lá cây. Chắc là hôm nay chị sẽ dùng hai cái màu xanh lá cây này, tại vì cái bồn tắm của chị rất là to luôn, khổng lồ luôn kia, cho nên chúng ta sẽ dùng hai cái này nha. Bồn tắm ở nhà tắm của chị Kimber thì chỉ bằng một nửa cái bồn tắm này thôi. Cái bồn tắm này thì to hơn, cho nên chắc chắn là chị Kimber sẽ dùng hai cái này luôn. Ok, và bây giờ thì chúng ta sẽ cho nước vào trong đây trước nha. Bây giờ chị Kimber sẽ quay anh đi cho nước vào ha. Anh đi. Turn it on? Dạ. Okay. Tôi bỏ nó im. Anh đi nè, anh đi bây giờ mọc lên rồi. All the hot water in the house? Okay. It's been a long time. Chị Kimber đã cho một nửa cái bồn nước vào rồi, và ở trong cái instruction đã có ghi là chúng ta cho một ít nước vào, xong rồi cho cái này vào, xong rồi cho nước vào tiếp để cho nó tan ra đấy các em. Bây giờ chúng ta sẽ cho cái này vào nha. Chị sẽ mở ra cho các em xem trong này nó có gì. Cái này là một cái miếng giấy instruction. It doesn't have to be that tall. Yeah. Yay! Nhìn giống cát quá các em. Nhìn giống cát quá. Chị Kimber còn nhớ lúc 1-2 năm về trước đó là cát động lực quá chịu nổi luôn. Chị Kimber cũng cố gắng làm cát động lực cho các em đó, nhớ không? Ok, thì chúng ta cho vào nha. Cho vào cái tiếng nó giống như là bath bomb. Dưới chị Kimber có bath bomb ở nhà nữa. Có thể chị Kimber sẽ cho bath bomb vào. Nếu mà chị tìm thấy, nhưng mà bây giờ không biết để đâu. Các em nhìn xem cái hồ của chúng ta, cái bồn tắm của chúng ta nó đã màu xanh rồi nè. Wow. Mùi thơm quá, mùi giống như là bubblegum. I think so. Yeah. Bubblegum. Maybe sour apple? Yeah, sour apple. Yeah. Chị Kimber ngửi giống mùi bubblegum, tại vì hôm nay chị Kimber làm white slam mùi bubblegum luôn các em. Còn anh đi thì ngửi mùi táo chua, táo xanh chua. Bây giờ chị Kimber cũng ngửi thấy mùi táo xanh chua. Cái mũi chị Kimber về hết thở. Và bây giờ chúng ta sẽ qua cái bịch thứ hai nha. Mỗi lần chị Kimber đi tắm là chị thấy rất là hào hứng luôn các em.
Kimber sẽ cho nó đi thả vào. Yeah. Anh nó đi thả giống như trong phim ngôn tình không các em? Make it rain. Anh nó đi muốn làm trời mưa. Yeah. Chua quá các em ơi, mùi bây giờ nó chua chua. Yeah, hết 2 bịch rồi. Các em ơi, trong lúc mà người ta tắm bồn tắm thư giãn thì người ta sẽ làm gì? Người ta sẽ uống một cốc rượu. Yeah, đây chính là cái cốc nước đá chứ không phải là cốc rượu. Chị Kimber và anh đi sẽ không có uống rượu nha, mà hai chị sẽ uống nước ngọt. Đây là nước ngọt Coca-Cola. Sponsor. You wish. Bây giờ các em không có được Coca-Cola tài trợ. You wish they sponsored you. Coca-Cola không có tài trợ những chuyện gì với các em. I wish they sponsored you. Anh đi ước được Coca-Cola tài trợ tại vì anh đi rất là thích uống nước ngọt Coca-Cola. Và chị Kimber có một cái dĩa này. Cái dĩa này lúc chị Kimber để nước lên uống và tắm thư giãn, chị Kimber sẽ để nó lên. Thì chúng ta sẽ để xuống đây nha. Ok em ơi, và cái ly này nè, nó có ghi là Save water, drink wine. Có nghĩa là chúng ta hãy tiết kiệm nước và chúng ta hãy uống rượu. Don't listen to her, drink water. Nói giỡn thôi, cái câu này chắc là cha các em, ba hay là cha các em sẽ rất là thích. PG-13 please. Và trong khi thư giãn thì chúng ta không thể thiếu kẹo. Đây chính là kẹo Jolly Rancher Lollipop. Còn đây chính là kẹo dẻo. Anh có đi uống kẹo nào? Anh có đi uống cái này. Cái gì trong uống cái này thì nha. Ok, còn thiếu gì nữa không? Còn thiếu một món. Đó chính là chúng ta thiếu một cái không khí thật là thư giãn. Đó chính là một cái đèn cày. Đèn cày này mùi gì nhỉ? This one is good too. Tuy nhiên cái bông thích cái này cho lắm, nhưng mà cái này cũng rất là thơm. Cái này mùi bí. Tại vì nó có hơi cay cay cái em nên hơi the the, cho nên chị cũng thích cái này. Nó cũng rất là thơm luôn. Thơm. Không gì. Where should I put this? Over there in that corner. Yeah. Ok các em, cái bồn tắm chúng ta đã chuẩn bị xong rồi. Bây giờ chúng ta hãy đi vào nha. Ok. What? I'm gonna make. What? Slippery. Yeah, it's sliding. Hey, don't break the head of the water faucet. Oh! Right behind you. What the hell? You crazy. Trời ơi, cái em ơi, chị Kim Vân sáng té luôn tại vì nó rất là trơn. Trời ơi, nó rất là trơn luôn các em. Ok. Yeah, chị Kim Vân đã làm được ở trong đây rồi nè các em, nó rất là trơn luôn. Anh nói em làm. Really? Okay. Slippery? Yeah, it's really slippery. Anh nói em phải cẩn thận với các em tại vì nó rất là trơn luôn. Oh shit, it is slippery on there. Yay! Oh gosh, this is hot water. Thật quá các em ơi, ở trong này nước rất là ấm luôn. It's really slippery. Yeah. Nó rất là trơn luôn á các em. Đã quá. Green slime. Green slime. It's gooey. Oh my god. Giống như là một cái hồ mà nó có rất là nhiều rong rêu á các em. Cái chân nó là như bên nè. You're a monster. Anh ấy đi nói gì Kim Bơ là con quái vật kìa. Con quái vật hồ Loch Ness. Wow, cái chân của chị Kim Bơ có rất là nhiều cái này luôn. Giống như là nó chưa có tan ra hết đó các em. Các em ơi, bây giờ chị Kim Bơ sẽ cho thêm nước vào ở trong này nha.
feel like a lot in this monster. Ooh. No? Anh nói em muốn là con quái vật màu lót nét thì các em. No, make your hand go like this inside here. It feels weird, just like the slimes going between your fingers. I think that's how it is. I mean, like, because each slime bag have like a different characteristic, you know, so maybe this is. Slip. Anh thì bị ép xuống kìa. Ok. Don't drop that down. Cái ly nó rất là trơn các em, sao chị Kimber làm rớt cái ly này vào trong đây luôn rồi. Anh thì uống rất là nhiều soda. Hey, what do you say about my soda? I say drink whole. Không. Anh nói là chỉ biết một chữ tiếng Việt thôi, đó chính là chữ không. Chị Kimber đã giảng đi rất là nhiều lần mà anh đi cứ quên. Tôi là Abby. Candy time. Which one? Oh yeah. Candy time. Oh my gosh, I'm getting slime all over this thing. Oh no. I'm getting slime. Giờ này dính slime không các em, chúng ta phải mở ra một cách rất là cẩn thận để không chúng ta sẽ ăn slime. Yeah, slime all over. I don't know how to open this one. I may be eating slime. I don't really care. That's a good one. Các em thích kẹo nào hơn? Các em thích kẹo thấp như thế này hay là các em thích kẹo dẻo Whistler? Yay! Aww, it broke. Nửa cục kẹo của chị Kimber nó bị gãy rồi, nó bị rơi vào trong slime rồi. Eat it. Anh kêu chị Kimber ăn, Kimber sẽ không Eat it. I eat it. No. Say. Don't eat slime. Anh nói gì nói cái đừng ăn slime. Có mình là anh nói gì ăn slime chứ ai. Cái này thì nó màu trắng ngộ kìa. Và kẹo này nó có hương quá ngon nè, hương dưa. Tức là anh thì mới nói là anh đi muốn tắm basic slime. but that's a lot of slime though. Can I not? Chị không biết chị đang có cảm giác giống như là mình là một nồi canh cá hay là một con quái vật nữa các em. What? I'm not about you like a mermaid or like a monster. I feel like a monster. I feel like coming out of like Chị biết rồi, chị Kimber là canh cá hay là quái vật. You feel like a mermaid? Anh mới là gì? No! I'm the mermaid. Mà nó đi muốn là ở canh cá nè. What's up? So slippery! Yo, did it just get more slippery? I think so. Các bạn nghĩ chúng ta sẽ có một cuộc thi nha. Nếu là cuộc thi chúng ta sẽ giơ hai cái chân lên. Nếu mà người nào bị tụt xuống trước thì người ta sẽ thua nha. Chúng ta sẽ cho tay và chân lên đỡ
lên không trung cho các em. Người nào mà bị trượt xuống á, người ta sẽ thua. Có một cái điểm bay nha. Đấy. Ready, set, go. Yeah. Anh bị trơn rồi. I'm shaking the bus to make you slip. Anh có thể làm cho nó chuyển động với chị Kim Bơ bị trơn đó nha em. Chị Kim Bơ nó không đồng gì đâu. Anh đang mệt rồi, trời. Chị mở cái kẹp ra. Em ghen. Anh thì em ghen thì nó bị thua rồi. Loser, whatever, whatever. It feels good to submerge your body. Wow, rất là thú vị luôn các em, cảm giác rất là đã. Wow, it's the slimes all over. What's with your screams? That's my new screen. Ok các em ơi, bây giờ chị Kim Bơ sẽ thư giãn ở trong đây nha. Và nếu mà các em với chị Kim Bơ tắm luôn thử hai cái kia thì các em đừng quên nói cho chị Kim Bơ biết. Và đừng quên cho hai chị một like và comment nha. Bây giờ thì tạm biệt các em và hẹn gặp lại các em vào video sau. Bye. Love you. Hey! Hey, Dad.